Em nghe rất nhiều về từ cải cách doanh nghiệp, nhưng cải cách hoài thì làm sao bình yên để làm vậy chị? Chào các bạn đến với kênh YouTube của Nhi. Kéo ghế sát vô. Chị ơi, em muốn mở công ty media, góc nhìn của em chỉ là kiếm tiền. Chị có thể cho em góc nhìn rộng và giá trị to lớn hơn là tiền không ạ? Tụi bay kiếm tiền thì không có gì sai hết, nhưng mà chị đang phân tích cái dữ liệu em kiếm. Em mà vô lớp đúng không? Còn có 2 tuần nữa thôi em vô em gặp rồi. Cái rồi em quay trở về đi, chị ngồi chị nói chuyện một với em cho dễ. Tại vì cái này mà trả lời trên này nó khó lắm, tại nó dài lắm. Nó dài không phải chị không muốn cho mấy đứa khác biết, nhưng mà tại vì nó giống như một cái cuộc đối thoại vậy. Mày vô lớp tao mày biết rồi, em phải đối thoại qua, chị đối thoại lại vậy đó. Tháng 7 gặp nhau đi, tháng 7 gặp nhau chị trả lời cho em. Nhớ hỏi lại tao, đừng quên. Nhớ tháng 7 gặp nhau là phải hỏi đó. Ghi lại câu hỏi đi. Thanh, hai chị Nhi, em nghe rất nhiều về từ cải cách doanh nghiệp, nhưng cải cách hoài thì làm sao bình yên để làm vậy chị? Vậy ý nghĩa của cải cách thực sự là gì, và nếu không cải cách doanh nghiệp điều gì sẽ xảy ra? Doanh nghiệp của em là doanh nghiệp nhỏ của gia đình thì có cần phải cải cách không chị? Cải cách doanh nghiệp là cái mà cả đời là em còn là doanh nhân thì cái từ đó nó luôn luôn tồn tại, và em bắt buộc phải học để mà cải cách doanh nghiệp của chính em. Nay chị muốn dạy cho tụi em một cái mà chị gọi là phải vẽ ra bằng mắt đi cho tụi bay dễ nhìn. Đây là doanh nghiệp. Doanh nghiệp của bạn là một cá thể màu xanh lá cây. Rồi, khi mà các bạn hỏi Nhi cái từ cải cách á, thì cải cách này nó phải là cái yếu tố bên ngoài nó tấn công vô công ty của bạn, nó bắt buộc phải thay đổi để làm gì các bạn? Để bạn thích hợp với thời cuộc. Tại vì chúng ta bỏ cái hình này vô một cái bức tranh lớn hơn đi hỉ. Bức tranh lớn hơn đó là ví dụ như đây là thế giới và đây là doanh nghiệp của bạn. Bạn đang cạnh tranh với những doanh nghiệp khác. Được chưa? Rồi nếu như tất cả những doanh nghiệp này họ nâng cấp một cái gì đó, ví dụ như nói họ không còn dùng, thay vì hồi xưa mình viết hóa đơn bằng cái gì mọi người, như cho bạn một cái ví dụ, viết hóa đơn tay hả? Hóa đơn viết tay. Nhưng mà bây giờ tất cả doanh nghiệp, thậm chí là chi cục thuế luôn, họ bắt bạn phải có hóa đơn điện tử. Hóa đơn điện tử tức là hóa đơn điện tử này là nó như thế nào các bạn? Đó là bạn phải chuyển khoản từ hai ngân hàng chung với nhau, đúng không ạ? Sau đó là nó có một cái tờ chứng từ hóa đơn, từ cái chuyển khoản đó nó in về cái máy tính của bạn, nó in về cái email của bạn, rồi bạn nộp qua cho kế toán, rồi kế toán đưa cho thuế, đúng không ạ? Thì đó, đây chính là cải cách các bạn. Đây chính là cải cách. Cải cách tức là bạn có không muốn thì doanh nghiệp bạn cũng phải xài những cái thứ mà ngoài kia những doanh nghiệp khác đã bắt đầu áp dụng. Bởi vì khi cho như hỏi một cái câu đơn giản, các bạn không cần phải là chủ doanh nghiệp để các bạn hiểu luôn, được chưa? Thả comment cho Nhi, nếu ngày mai bạn cố chấp bạn không, bạn đi mua đồ ăn đi, người ta đưa cho bạn một cái hóa đơn viết tay, dừng em mua trà sữa hả, dừng lại để chị viết cho em cái hóa đơn. Bạn có muốn dừng, bạn có muốn lấy không? Chính bạn còn không muốn lấy nữa, chính bạn còn không muốn dùng, rảnh quá em không cần hóa đơn đâu chị ơi. Bạn phóng xe bạn đi, đúng không? Tại vì sao? Tại vì bạn không có nhu cầu ngồi đợi. Nhưng mà mấy bạn biết á, mấy chục năm về trước mấy cô chú kiên nhẫn lắm, họ ngồi họ viết từng dòng luôn á. Tức là họ viết là ví dụ như là vật liệu xây dựng nè, là một cái tờ mà họ ghi ra tường trình từng dòng luôn, ví dụ như bao nhiêu mét gỗ, bao nhiêu bịch xi măng, bao nhiêu bịch sơn, họ ghi ra từng dòng. Có họ nhân các bạn, có họ lấy cái thứ mà mình gọi là máy tính á, có họ bấm cộng trừ nhân chia, cái xong họ đưa cái bill đó cho bạn. Các bạn về nhà, bạn vô tình bạn đi dưới nước mưa nó nhúng ướt hết, các bạn không khai báo được. Rồi đó chính là cải cách. Rồi tại sao như bỏ cái hình như vậy cho các bạn dễ hiểu? Tại vì nếu như bạn là doanh nghiệp, bạn hỏi như chị có cần cái lúc nào em cũng phải cải cách không, tại vì em rất là mệt á, thì cái này nó không có quyết định bởi Nhi các bạn, nó quyết định bởi thời cục các bạn. Thời cục tức là làm sao? Thế giới nó đang thay đổi theo cái gì? Những cái người tiêu xài cũng như là những cái dịch vụ ngoài kia nó đang có đó là cái gì? Ví dụ như các bạn nói hồi xưa ở Việt Nam mình làm cái gì mà ai biết xài Zalo đâu,
Hồi đó cầm cái điện thoại lên bấm xong gọi thôi, đúng không? Giờ các bạn biết xài Zalo, các bạn gửi mail, các bạn nhắn tin, các bạn đăng hình, đăng đủ thứ trên Zalo luôn. Và những doanh nghiệp giờ họ cũng phải làm như vậy. Họ không làm thì sao? Khách hàng họ nói ủa em không có Zalo hả em? Là họ đã thấy họ không muốn làm việc với em rồi. Là ủa em không có Telegram hả? Em không có Gmail hả? Năm nay năm bao nhiêu rồi em không có Gmail? Hoặc là em không có cái gì, không có email hả? Em không có địa chỉ nhà hả? Em không có số điện thoại hả? Cái gì? Muốn gặp em là phải tới nhà em luôn hả? Em đóng cửa công ty mà hãy nói luôn đi em. Mấy bạn hiểu Nhi làm hơi quá cho các bạn, nhưng mà thật sự là vậy. Thật sự là nếu như bạn mở doanh nghiệp thì bạn bắt buộc phải biết được là trên thế giới doanh nghiệp em có số điện thoại, em có số tài khoản hả? Đúng rồi. Hỏi gì? Cái gì? Em không có số tài khoản hả? Giờ chị muốn mua kem dưỡng da mà em không có số tài khoản làm sao chị chuyển tiền? Em cái gì? Em đi xe máy qua nhà chị em lấy hả? Em ở đâu? Em ở Sài Gòn hả? Em ơi, chị ở trên Đắk Nông, Đắk Lắk em biết không? Em đi cái xe chị lên em lấy tiền. Nhi làm quá hả? Nhi không làm quá, Nhi muốn nói cho các bạn tại sao doanh nghiệp là phải cải cách đó các bạn. Tại vì các bạn không có sự chọn lựa ở đâu. khi mà số đông đang xài, giờ bạn là cái số duy nhất lạc loài, bạn nói là không, em vẫn thích đi ra chị nè, em thích đi ra để mà in cái tờ phiếu mà 3-4 lớp rồi viết, rồi phải bỏ tờ giấy than vô để nó in ra, rồi xong rồi ký, rồi khách hàng có một tờ, rồi em có một tờ, rồi lỡ nó đi chơi với gái nó xỉn, nó đưa lộn cái tờ đó cho gái thành tờ tiền, rồi nó lấy lại lộn tờ, rồi nó về nó báo cáo thuế sai. Điều đó luôn luôn xảy ra, không được được chưa? Đó là lý do tại sao các bạn phải cải cách trong doanh nghiệp. Và cải cách nó liên quan đến thời cuộc đã đổi thay, thời cuộc đã thay đổi. Bạn không thay đổi và bạn cũng không muốn đổi thay thì thế giới nó cũng thay đổi bạn. Một là nó cho bạn chết luôn, doanh nghiệp của bạn đi luôn. Bây giờ hai là bạn phải thay đổi để nhập cuộc chơi. Mấy con này nó kêu nghe cực quá. Trời ơi em không tin đâu, có nhiều người ta bây giờ người ta cố chấp lắm, người ta vẫn còn chơi vậy luôn á. Rồi, cảm ơn team share màn hình của chị. Em gặp khách vậy rồi. Rồi em có khoái mấy người khách đó không? Ủa shop em không có thuế VAT hả? Tao vậy, tụi bay cười cái gì? Tao nói đúng thực trạng mà tụi bay cười. Đừng có quên là like, share và subscribe cái kênh của Nhi. Nếu các bạn coi hết video của Nhi và thích những cái điều Nhi đang làm, tiếp tục lan tỏa những người khác.